Gì ghê quá. No problem. Đi ghê quá. Nó khè khè đi ghê quá. Đi ghê quá. Ball neck. Ok. Không dám quay đâu. Đi ghê quá. Không dám làm luôn. Cái giữa thủ đô vậy mà rắn hổ mang quá trời luôn. Đây là buổi chiều mọi người thấy người dân đi ra nguyên cái bãi cỏ người ta chơi nè. Người dân ra đây chơi mà rắn độc không à. Rắn hổ mang hả? Hả? What country? Tao. Việt Nam. Anh Khỉ dễ thương quá nè. Khỉ con dễ thương quá, sợ mấy con rắn. What? Không càng thổi càng nó càng dựng đứng lên kìa. Ôi nó còn lắc qua lắc lại nữa chứ. Đây con Khỉ dễ thương quá nè. Tụi nó không có chơi với nhau được. Rồi có con trăng chà bá ở đây nữa. Có rắn nè, có khỉ nè, có trăng nè. Scare. Đó trời dữ rồi. Đây đồ chơi toàn hàng độc không ha. Rồi hai con rắn. Mấy cái rổ này toàn là rắn độc chứ. Poison. No poison. Này đã được lấy nọc ra hết rồi. Lấy nọc độc ra hết rồi. Mà tôi cũng thấy ghê quá. No problem. No problem. Dạ nó bị cắn kìa cái mà đó. Mà nó không có độc. Không nói là ở đây là một bộ môn thể thao gì đó. Bộ môn kia còn đi đâu cấp đi ra rồi thấy Căng quá trời bự rồi. Quá trời sợ rồi, Khỉ quá trời sợ rồi. Quá trời sợ rồi, Khỉ quá trời sợ rồi. Nó nằm gọn vô đó rồi kìa. Rồi bị sợ kìa. Rồi bị sợ kìa. Not moving. Toàn rắn với trăng không à. Đây là nghề thôi miên rắn, là một cái nghề mà rất phổ biến ở các nước Ả Rập và Nam Á. Nhưng mà bây giờ rất là hiếm nha. Mình chỉ có thể thấy ở trên đường phố của Ấn Độ, Tích Lan hay là Maroc thôi. Nghề này thì bắt nguồn từ Ai Cập cổ đại đó. Nhưng mà có tới Ai Cập đi nữa thì chúng ta cũng không thể thấy vì cái nghề này đã bị mai một ở Ai Cập rồi. Các thợ thôi miên rắn sẽ bỏ rắn hổ mang vô những cái giỏ bằng cối, rồi sau đó sẽ mang đi chào khách ở những cái ngõ phố đông người như là công viên hay là chợ trời. Khi mà những người nhân thổi kèn thì những con rắn sẽ tự động xòe mang dựng đứng lên cứ như là đang bị thôi miên vậy. Nhiều người thì cứ tưởng là rắn có thể nghe được nhạc, nhưng mà không phải đâu. Rắn là động vật không hề có tai để mà nghe. Rắn chỉ có thể là cảm được những cái rung động qua mặt đất và không khí bằng da. Và lại nếu mà để ý, mọi người sẽ thấy là người điều khiển sẽ dùng tay để mà lắc lư, khiến cho con rắn phải phùng mang trong tư thế tấn công và phòng thủ, làm cho những du khách nào mới thấy thì cứ tưởng là rắn đang bị thôi miên để mà có thể nhảy múa theo tiếng kèn. Chính vì điều này mà nhiều người lầm tưởng huýt sáo có thể thu hút rắn, nhưng mà thực tế đó là một cái hiểu lầm trong nhân gian mà thôi. Huýt sáo không thể nào thu hút rắn được. Dễ thương quá vậy. Làm gì hả? Can you kiss the snake? Can you kiss? Trời ơi, đi ghê quá vậy. Ở đây thú nuôi toàn thứ dữ không á, trời ơi, nó khẹt khẹt. Baby. Where do you catch the cobra?
In the forest? Where you catch the cobra? Hả? Vậy đi. Tôi không dám quay đâu. Ghê quá. Không dám làm luôn. How old is the snake? 1 year? Yeah, 5. 5 years? This is a big one, this is a female. Female boy. How do you know? Boy. How do you know that female? Thì ghê thiệt á. Con này còn chơi được chứ rắn hổ mang không dám đụng. Đụng chân nó tròn tròn cái ghê lắm. Hai con này có chơi với nhau không ta? Chăn với rắn á. Every day you come here? Every day? Khỉ nó sợ mấy con này tội nghiệp đó kìa. Biển này động ghê thì chứ. Rắn với chăn nữa rồi kìa. Tôi dạo đây thấy rắn với chăn vậy nè. Đây là một cái nơi tập trung đông dân nhất ở Colombo, sát bờ biển. Người ta ra đây để hóng mát rồi ăn uống vui chơi giải trí thả diều. Ở đây thấy lá cờ của nước Tích Lan, Sri Lanka. Và sau lưng mình đó là những khách sạn và trung tâm thương mại nổi tiếng nhất ở Colombo. Chỗ này là do Ấn Độ đầu tư mới mở luôn. Bên kia là khách sạn Shangri-La, khách sạn 5 sao. Khu này rất là mát mẻ bởi vì kế bên biển đây rất là rộng nha. Ở đây có một cái chòi ra ngoài để người dân ra đây chơi nữa nè. Tích Lan cũng nổi tiếng về đường biển dài, là một cái hòn đảo. Bởi vậy mà xung quanh toàn là biển bao bọc. Đặc sản ở đây nữa đó tên là hải sản. Đây là một trong những khu chợ cá lớn nhất, cách thủ đô Colombo là khoảng 40 cây số. Nhà đồn cây cá, hải sản đồ cực kỳ phong phú nha, mà vô trong mình coi. Nồi cá quá tấp nập rồi. Cái đường đi tới đây tưởng tượng đâu là mình đang ở Phan Thiết, Vũng Tàu vậy đó. Rồi trứng cá mà lấy chỗ này rồi sao cá sinh sản nổi nữa. Is this egg, sir? Yeah, eggs. Fish. Mồi trứng lấy hết trơn. Rồi có mấy con cò vô ăn cắp cá nữa kìa. Wow, cá kìm quá bự. Này giống như chợ cò, chợ quạ vậy á. Toàn quạ với cò không. Con trắng với con đen giờ bu lên chứ. Này người ta mới kéo lưới lên nè mọi người. Phải không? Này cái gì á? Cái này ta lọc ra người ta ướp muối người ta phơi khô hả? Trời ơi cái gì vậy? Cái bay dập diều hoài. Biết cái gì là quắc à. Lột cái da ra. Trời ơi. Chưa thấy đâu mà cò với quạ nhiều vậy luôn á. Rồi có chim chóc rồi gì tùm lum chứ nè. Wow. Quá trời cò luôn. Phải lên. Đây máy kéo lưới lên hả? Rồi cá cơm nhỏ lên chứ nè. Ở đây quá nhộn nhịp tấp đập vui rồi. Cò chim chóc người ta nguyên cái bãi biển này kéo lưới nhau. Rồi Sri Lanka nổi tiếng với những cây cột đó, người ta leo lên đó để mà câu cá giống cái cột này nè. Đâu rồi?
Mà bên đây đâu biết làm mắm rồi như mình đâu. Bởi vì phơi khô mà. Gặp Việt Nam mình là làm mắm hết rồi đó. Để qua anh kia thử coi. Rồi đố bà con cô bác cái này là cây gì? Dạ. Nhìn giống như xả khoai lang, khoai từ của mình vậy đó. Này là mầm của cái chồi của cây thốt nốt á. Ở cái xịt muối lên kìa. Xịt muối nữa. Thôi ăn luôn đi. Ok, no bad, no bad. Ok. Sao già chát vậy trời? Very salty, salty. Yes, salt, salt. How to eat? This powder, very good eat, very good, nice. This side looks like fish mouth. Yeah, Sao giống ăn xảo vậy? fish mouth. Yeah, the big fish. Bức Your bức. photo very nice, look, very nice, good place. Sớ không mà nè. You are Cho mình nó bùi bùi nha. Yeah, we are from Japan, China, Hong Kong. Do you know Việt Nam? Ah, Vietnam. Yes. Yeah, very good, you can share. Cái trái thốt nốt á, cái cùi mà mình để lâu quá thì nó sẽ mọc thành mầm vậy nè. Ở bên này ta lấy, ta luộc lên ta ăn. Bán chung với bắp. Mà nó hơi sớ sớ nè. Đúng không? Nó bị bên ngoài thôi. Cảm giác cũng bùi sực sực. Giống như củ khoai mì gì đó, nhưng mà nó ngọt hơn củ khoai mì một chút. Hồi đắng quá, ăn hỏi có vị chát chát, không ngon đâu. Hồi xong thấy trái thốt nốt mà thấy cùi thốt nốt thì có kỳ á. Này gọi là king coconut nè, vua của các loại dừa. Quá ngọt rồi. Giống dừa lửa vậy ta, màu vàng rực rồi. Trái 20.000 tiền Việt. Ủa 200 ruby là 18.000 tiền Việt. Đây. Buổi tối sập xuống cái rầm rồi anh chị em ơi, giờ đói bụng quá. Và đây chính là phố đêm, gọi là phố ăn uống ở Colombo nha. Mình đi coi coi có cái gì nhát vô bụng không. Ủa nguyên nhà ăn chung vậy hả? We share together. Can we share? Ôi, nguyên nhà ăn chung cái mâm vậy. Ủa, cả nhà ăn chung một cái. Đây có tu hả? Có tu. This is có tu hả? Có tu. À không. Nguyên nhà ăn cái mâm vui vậy. Hỏi điểm có bao nhiêu người ăn vậy vậy? Này quá lời rồi. Chủ nhà hàng lỗ luôn rồi. How much is that one? One big, how much? 1,500. 1.500 hả? 1.500 ruby. Là có 150 tiền Việt à? Ở đây một phần này có 150 à. 130.000 tiền Việt. Mà ăn được đóng người luôn. Mọi người thấy trên đường ở Tích Lan á, toàn là xe túc túc thôi à. Bởi vì xe hơi bên này còn mắc hơn, là thuế đánh còn mắc hơn ở Việt Nam mình nữa. Ở Việt Nam mình chừng 200%, còn ở đây là tới 300% lận. Sở hữu một chiếc xe hơi ở đây là cực kỳ giàu có mới có xe hơi á. Trời, nhìn này sẽ giống mấy tiệm cơm tấm Việt Nam mới vậy, khói mù mịt luôn. Toàn là mùi thịt nướng đầy đường. Đây là gà nướng. Nè, đây bên Việt Nam này có cơm tấm. Cái này giống vậy cơm tấm không? Này bánh nang với thịt nướng. Chị không biết cái đó là cái gì kìa? Thì cái đó cái bánh bột hấp đó. Kìa cơm kìa. Cơm trong cái rổ kìa. Thôi, độc đáo ở Tích Lan, ăn trong mâm lá chuối. Nguyên nhà ăn trong một cái mâm lá chuối nha. Wow, delicious. What's the name of the food? Seafood, rice. Có thu. The seafood sawal rice. Sour rice. How much for the package? 3,000. 4,500. 4 people. 2 people, how much? 2 people. Yes. No, 3,000. 3,000 for 2 people. No, big. Look delicious. Cái gì vậy? Nguyên một cái... Con đi làm video. Wow. Wow. Đã vậy. Trời, hải sản không à. Ok. Xúc nguyên không à? Xúc nguyên mâm luôn.
Trời ơi, sốt nguyên mâm đỡ là lá chuối gì đó. Này về miền Tây mình cắt lá chuối mình ra rìa vườn mình ăn được nè. Hỏi chị độc đáo rồi. Xúc nguyên cái xà beng đem tới. Có mà đỡ xà beng vậy trời. Ồ, lấy cái xà beng nâng. Không biết xúc ở đâu nữa. Rồi đợi xuống. Dưới đó có nước. Bởi vì cơm hấp ống tre. Cơm rang hấp ống tre. Cái này chỉ là hấp thôi, rồi sau đó người ta sẽ đổi lên lá chuối, rồi bỏ thêm thịt cá, rồi sầu tôm tép rồi lên thành hải sản, gà nữa. Này giống như rang xong rồi hấp lên gì cho nó giữ nóng, giữ nhiệt. Nhưng mà ăn trong mâm lá chuối đảo kìa. Paratha hả? Đây là món what paratha? Fish paratha. Kili paratha. Kili paratha. Đợi lên rồi nướng là đốt luôn cái miếng vải luôn rồi, còn bằng miếng vải mà. Fish paratha. Kili paratha. Chi có thủ. Phô mai. Kili paratha. Đấy. Nên ăn không? Thiếu không dám lấy luôn á. Nhìn chậm nhẹ thôi. Ok. Nóng quá vậy? Hot. Rồi ăn sao? Ngon á. Cái bột bánh nó mềm mềm, mà có phô mai rất là béo, có vị hành rất là thơm, còn có tiêu nữa, có mùi mặn mặn, không biết là phải mùi mồ hôi không, mùi móng tay luôn. Ăn vậy vui á. Thank you. Vui. Đây gọi là egg hopper nha, một là bánh mà lấy bột gạo giống như đổ bánh xèo lên một cái xèo rồi bỏ đập cái trứng lên nữa. 10.000 tiền Việt thôi là đã có một cái bánh rồi. Bột gạo không à nên không có mùi vị gì hết trơn á, có thêm một cái trứng béo béo lên thơm thơm thôi, rồi đắp lên miếng tiêu. Đây cũng là bánh rất là nổi tiếng, thường thì người ta dùng để ăn sáng ở Sri Lanka. Giống bánh xèo vậy. Bánh hôm bữa ăn ngon hơn. Nay người ta còn quét lên ớt nữa, còn rán cay. Ôi một nồi xí quách bò luôn. Rồi có tủy trong đây nữa nè, hút tủy. Tuy là không có bỏ quế đồ thơm giống như Việt Nam nhưng mà rất là đậm đà, bởi vì người ta hầm rất là lâu, bởi vì mà thịt nó rụng ra luôn rồi. Sụn nè, một đống luôn, quá trời sụn luôn nè. Phần sụn này sụn mới gân luôn đó, ăn sực. Đây. Còn mạ nè. Cũng rất là đậm đà. Ai mà có ý định đi tàu lửa Tích Lan phải suy nghĩ lại nha. Trời ơi, chen lấn xô đẩy đông đúc. Vé thì không có luôn, toàn là đứng không. Chuyến tàu không như là mơ đâu. Quá trời đông rồi. Mà vé không thể nào đặt được hết trơn á. Vé ngồi cũng không có. Đặt trước mấy tháng cũng không có luôn, biết sao kỳ. Hình như là mấy công ty du lịch lấy chỗ hết trơn rồi để bán lại với vé cao cái cổ.
Thôi đây là cảnh đi tàu ở Tích Lan nè, không có chỗ đứng luôn, dã man. Đậu mì xèo luôn, trời Phật ơi. Bây giờ cũng phải đứng luôn, ai cũng phải đứng hết. Chen chúc nhau. Còn là mùi nách không à. Thôi đứng gì trong 6-7 tiếng ha trời. Mà cái hệ thống xe lửa gì đâu mà hả, không có đặt được. Đặt là hết chỗ, thứ gì kỳ trời. Đặt các kịch thẳng ở chỗ luôn á. Ngộ hả? Vậy ai đặt trước dữ rồi. Nhiều khi là bỏ tiền nhiều hay sao á. Ở đây chơi chiêu á. Không gì. Qua đi con, qua đi. You're screaming to the whole train. That's then my business. It's not your business. I'm dealing with this. Where are you from, bro? Where are you from? Are you Arab? Đây là Ella, điểm thu hút khách du lịch. Cái tuyến tàu đi tới Ella cũng rất là đẹp, đi từ Kandy tới Ella. Bởi vì mà người ta đi quá trời đông rồi. Ôi quá trời khổ. Tuyến tàu vậy đâu mà ngồi 6 tiếng đồng hồ, 7 tiếng. Muốn chết trên tàu luôn, quá chen lắng rồi. Không có chỗ ngồi luôn, toàn là ghế đứng. Chưa bao giờ mà đi một chuyến tàu hành xác như vậy. Rất vui khi mà được ở nhà anh Rabas, một người bạn mới quen. Hai anh em nhìn không có giống nhau gì hết trơn. Mọi người thấy hai anh em nhìn có giống nhau không? Brothers, đấy, như vậy. Rồi bây giờ anh Rabas sẽ dắt mình đi vô vườn. Nhà anh Rabas nè, rất là xinh ha. Và anh sẽ dắt mình đi vô vườn để chuẩn bị một vài món ăn đặc trưng của Sri Lanka nha. Go to the garden. Sáng sớm mình thức dậy còn thấy thỏ này, thấy khổng tước, rồi bỏ hai vòng hú hồn hết trơn. Ông chủ nói là ở đây hả, lâu lâu còn có mấy đàn voi đi vô đây nữa. Nấu ăn cho khách luôn, trong vườn cây có cái gì là hái cho khách ăn hết luôn. Thật ra thì trong những cái hành trình đi rất là dài như vậy, từ nước này sang nước kia mình không có quay trở về nhà luôn. Bởi vậy mà có phần cũng rất là nhớ quê, nhớ đồ ăn Việt Nam, nhất là nhớ bánh bò, bánh tiêu đồ. Những cái khu như thế này làm mình rất là nhớ vườn tược của nhà luôn. Tất cả nguyên liệu nhưng mà vẫn còn thiếu thịt cá, bây giờ mình ra chợ đó. Đây. Còn có tiếng mấy con khổng tước kêu nữa kìa. Ở đây toàn đồng ruộng không mà, đồng ruộng này cũng nhà của ảnh luôn nè.
are brothers. Make dinner and breakfast. Ăn tối ăn sáng luôn. Nè, tự nấu ăn đi. I love this one. Có cá nè, có rau củ mình mua thêm để giờ nấu ăn. Nấu hôm nay cho mai ăn luôn. Trời đây tối quá trời nhanh rồi. Bữa ăn đâu có nhiêu tiền đâu. Chủ quá trời dễ thương, quá nhiệt tình. Hả? Rice. Organic. Rồi. This is your farm right? Your rice, your dad rice. Rồi rau này trồng ở nhà luôn nè. Hạt ngổ ha, tròn. Nguyên liệu quá trời nhiều rồi. Ăn không biết hết một lòi họng. What time you worship Buddha? Every day. Every 6 o'clock, 6:30 later. Anh chủ rất là dễ thương ha. Quan điểm của anh đó là tiền bạc không thành vấn đề gì hết, cứ tới đây ở rồi nếu mà mày hài lòng thì mình có thể giống như là bo thêm tiền. Anh nói là phòng của anh á, cái homestay của anh ở đây là rẻ nhất ở trong tất cả những cái homestay ở xung quanh đây. Ở xung quanh đây toàn là giá gấp đôi, trong khi ảnh thì lấy chỉ giá phân nửa thôi. Đã vậy còn cho thêm ăn sáng, và còn phòng ốc thì rất là rộng rãi sạch sẽ. Lúc đầu vô thì hơi sợ, đường đi thì khó khăn, nhưng mà tới rồi thì giống như là resort vậy đó, rất là thanh bình, bình yên. Ngộ thì cái bên này không có dùng thớt mà dùng cây dao chẻ ngược lên thấy ghê thiệt chứ. Xong rồi cắt từ trên xuống, cay quá. Rồi cắt sẹt luôn. Quá trời ớn rồi. Cắt cái gì cũng để bằng cái dao ngược vậy hết trơn. Trong khi mình có cái thớt lót dưới cắt xuống. Tỏi cũng cắt vậy luôn, hành cũng cắt vậy, rau củ quả. Tên khách sạn này thì mình để ở dưới, mọi người có thể tham khảo, bởi vì mình có quen anh chủ rất là dễ thương, nhiệt tình. Lúc đầu tới thì hơi sợ chút xíu, bởi vì sao mà ở trong sâu xa hẻo lánh nữa, rất là dễ thương. Mọi người tới đây thì liên hệ trực tiếp với anh chủ, nói là Phan Ok giới thiệu thì ảnh sẽ chiêu đãi mọi người rất là nhiệt tình, thân thiện, giống như ở nhà vậy đó. Trời, nhìn hớn quá. Remember last night the dinner? Yeah. That's so much expensive, but we don't care. Nhất là món ăn ở đây cũng phần na ná giống Việt Nam, là người ta chỉ sử dụng đồ ăn có sẵn ở trong vườn rồi hái rồi nấu nướng thôi. Nhất là có thêm dừa, cùi dừa, rồi mọng dừa, trái dừa, nước dừa, là mình nhớ nhà lắm. Bởi vậy ăn cũng đỡ ghiền. Bỏ dừa tươi vô, hành sò trộn với lá của cây khoai mì, thành salad. Xào dừa nha. Phèn nha. Một bữa tối quá kỳ công, tốn rất nhiều công sức. Từng cách nhóm lửa, rồi cho tới đi hái từng rau củ quả trong vườn, rồi đi chợ, mất mấy tiếng đồng hồ mới được bữa ăn. Cảm ơn bà xã, bà chủ, anh chủ chứ, đã chuẩn bị đây nhiều món. Đây là những món đặc trưng. Và đầu tiên mình thấy dừa nạo mà xào chung với lá khoai mì, rồi bỏ thêm hành, tỏi rồi với nhau xào với nhau. Rồi này bông chuối xào cà ri, rồi bông đậu đũa xào cà ri, và có cá ngừ, cá thu ấy. Cá thu giống như kho cà ri luôn, cái gì cũng cà ri hết. Và ăn với cơm. Với một bữa tối rất là ấm cúng. Bên này có nguyên tắc là cái nào dùng ăn chung thì phải dùng muỗng để múc nha, chứ không phải là bóc vô vậy luôn đâu. Giống như bên mình ăn gì ăn thì dùng muỗng mà gấp bằng đũa vậy đó.
Ngon quá à, hấp dẫn quá, đói cái gì cũng ngon hết. Hồi đó giờ ăn củ mì không mà có bao giờ ăn lá mì được, lá khoai mì đâu trời. Mà thấy thì đồ ăn bên này rất là dễ ăn hơn Ấn Độ nha, mùi vị không có quá là đậm. Cà ri cũng nhạt nữa, giống như bên mình cũng nấu cà ri nhạt nhạt thôi. Và đặc biệt là có thêm nước cốt dừa vô béo béo. Và có cùi dừa nữa, cơm dừa để vô ăn rất là đậm đà. Nhìn mấy ảnh ăn bóc hấp dẫn ghê không? Cái nó bị vần vần. Cá ngon á. Món này lạ nè, lá khoai mì mà trộn với dừa. Và bây giờ thử từng món đi rồi cho người khác nữa. The hotel is best in this area. Yeah. Sâu xa hẻo lánh nữa. Ở đây toàn đồng ruộng không mà, đồng ruộng này cũng nhà của ảnh luôn nè. Một khách sạn rất là nên thơ, quá trời rẻ luôn. Không ngờ là có khoảng 400-500 ngàn tiền Việt thôi là mình đã được một cái phòng nè. Quá trời xinh luôn, ở trong rất là rộng nha, mà rất là rẻ. Không ngờ vậy luôn, lúc đầu tới thì hơi sợ chút xíu, bởi vì sao mà ở trong cái đường thì có chút ép mà sâu xa hẻo lánh nữa. Và đặc biệt trong ẩm thực Sri Lanka là sẽ sử dụng lá chuối. Này ăn trái rồi. Kêu đi. Cái này là thịt cơm. Lần đầu tiên thử tiêu Tứ Xuyên nè. Good. What? Wow. Good. Good. Sichuan pepper. Good taste. Hiya, Tippili, same thing. I show you. Really? Yeah. You like it? No, I want to take it little. Sichuan pepper. Yeah. Enough. Hồi cay thế mùa nọ. What do you feel? What? What is he doing? Just try it. What the hell is it? Not sunrise. Chứ ai? Good. Good. Chọc ghẹo Tú Lâm chút xíu vui vui vậy thôi. Chúc cô chú anh chị một ngày tươi vui. Giờ Phahoka phải tiếp tục hành trình, sắp chở chuyến bay rồi, lẽ lên. Cảm ơn nha, hẹn gặp lại. I am from Sri Lanka. Phahoka Sri Lanka. Phahoka, Sri Lanka. Good.